Xin chào. Cảm ơn anh em đã quay trở lại kênh Neo TV. Những anh em có niềm đam mê bất tận với phim điện ảnh Hollywood chắc là không ai không biết về series phim cướp biển vùng Caribe của ông anh sợ vợ Johnny Depp đâu heng. Và thật không ngờ rằng, ở Việt Nam mình cũng có một quần đảo mang cái tên rất chi là điện ảnh. Đó là quần đảo hải tặc nằm trong vịnh Thái Lan thuộc địa phận Hà Tiên tỉnh Kiên Giang. Vì sao một quần đảo của Việt Nam mà lại có cái tên độc đáo như vậy? Mời các bạn xem hết video này để biết thêm những thông tin hữu ích nha. Rồi, let's go! Quần đảo hải tặc là một quần đảo nằm trong vịnh Thái Lan. Về mặt hành chính, quần đảo có tên chính thức là quần đảo Hà Tiên, thuộc xã Tiên Hải thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang. Địa lý tự nhiên, quần đảo Hà Tiên nằm trong vịnh Thái Lan, ở về phía tây bắc so với quần đảo Bà Lụa, cách đất liền tại khu vực Mũi Nai thành phố Hà Tiên khoảng 7 hải lý về phía tây, cách đảo Phú Quốc 16 hải lý về phía đông. Các đảo nằm gần nhau với độ cao dưới 100 mét, trong đó Hòn Đốc tức Hòn Tre lớn, là đảo lớn nhất. Tổng diện tích của quần đảo là 1.100 ha, trải ra trên vùng biển rộng khoảng 5 km và dài khoảng 7 km. Các đảo được cấu tạo chủ yếu từ đá phiến và sa thạch crater. Do đặc điểm địa hình địa chất mà các đảo đều rất hiếm nước ngọt. Việc phân chia các đảo thuộc quần đảo hải tặc chỉ mang tính quy ước, không rõ ràng về phạm vi và số lượng đảo cụ thể do việc phân bố đảo trong vùng gây ra. Theo sổ tay địa danh Kiên Giang của tác giả Anh Động xuất bản năm 2010 có ghi, quần đảo hải tặc là cụm hòn gồm 24 đảo lớn nhỏ, trừ vài đảo Campuchia cưỡng chiếm năm 1958, cực bắc là hòn Quéo cách thành phố Kép, Vương quốc Campuchia 4 km, kéo dài 25 km, cực nam là hòn Đước, đồng thời được phân chia thành hai đám đảo Nam Bắc. Trong khi đó, theo cách hiểu về quần đảo hải tặc, ngày nay có sự khác biệt khá lớn so với thông tin nêu trên, khi số lượng đảo được thống kê ít hơn, chỉ bao gồm từ 14 đến 16 đảo. Các đảo chính. Đảo lớn nhất trong tập hợp các đảo thuộc quần đảo Hà Tiên là Hòn Đốc, là trung tâm hành chính của xã Tiên Hải. Ngoài ra, còn có các đảo như Hòn Tre Vinh, Hòn Trục Môn, Hòn Long, Hòn Giếng, Hòn Đước, Hòn Nhóm. Lịch sử. Quần đảo Hà Tiên còn có tên cũ là quần đảo hải tặc do quần đảo này từng là căn cứ của cướp biển vào khoảng cuối thế kỷ 17 và đầu thế kỷ 18. Xuất phát từ đây, các toán hải tặc tấn công, khống chế và gây tội ác với các tàu buôn lớn của Trung Quốc và các nước phương Tây trong khu vực vịnh Hà Tiên rạch giá ra đến vịnh Thái Lan. Thời Việt Nam Cộng Hòa, quần đảo này vẫn mang tên là quần đảo hải tặc. Phái bộ quân sự của Việt Nam Cộng Hòa đã đến thị sát quần đảo này vào ngày 28 tháng 7 năm 1958. Hiện nay vẫn còn lưu giữ tấm bia chủ quyền của quần đảo hải tặc, nằm ở phía tây Hòn Đốc. Trên tấm bia này chỉ liệt kê 11 địa danh thuộc quần đảo hải tặc, là Hòn Kèo Ngựa, Hòn Kiến Vàng, Hòn Tre Lớn, Hòn Tre Vinh, Hòn Gùi, Hòn Ụ, Hòn Giang, Hòn Trơ Dơ, Hòn Đước, Hòn Bô Dập và Hòn Đồi Mồi. Nạn cướp biển trong quá khứ và giai thoại kho báu của băng cướp cánh buồm đen. Theo nhà sử học Trương Minh Đạt, do quần đảo có địa hình hiểm trở, lại nằm trên tuyến đường thông thương quan trọng, nên một thời gian dài là nơi lý tưởng để cướp biển đồn trú, ẩn nấp, mai phục và tấn công các tàu buôn khác qua lại khu vực xung quanh quần đảo. Đỉnh điểm của nạn cướp biển diễn ra vào giai đoạn Hà Tiên, không có bộ máy chính quyền cai quản do chính quyền của tướng Mạc Thiên Tích bị quân Xiêm đánh bại. Khi đó, tàu bè của nước ngoài vẫn tự do lưu thông vào thương cảng ở đây, và trong số đó có cả tàu của bọn cướp biển. Đến khi thực dân Pháp đánh chiếm vùng Hà Tiên thì vùng biển này vẫn tiếp tục bị cướp biển hoành hành. Có một số tin đồn kể về các kho báu của băng cướp cánh buồm đen tại quần đảo. Vào tháng 3 năm 1983, một người tên là Richard Sackler, quốc tịch Anh và người còn lại tên là Frederick Kurt Graham, quốc tịch Mỹ đã từ đảo Phú Quốc đã xâm nhập hòn tre nhỏ thuộc quần đảo Hà Tiên. Sau khi bị công an địa phương và cư dân trên đảo dùng tàu biển vây bắt, các cơ quan chức năng thu 2 máy bộ đàm, 2 máy chụp hình, 1 máy quay phim, 1 ống nhòm, nhiều bản đồ, hải đồ và dụng cụ khác. Hai người này khai rằng họ có bản đồ cổ 300 tuổi có vẽ kho báu của cướp biển do dòng họ truyền lại, và đột nhập vào đảo mục đích là tìm kho báu. Vào năm 2009, một số ngư dân đã vô tình tìm thấy một lượng tiền cổ, càng làm cho tin đồn về kho báu trên đảo càng trở nên ly kỳ hấp dẫn hơn. Tuy nhiên, tất cả chỉ dừng lại ở mức tin đồn chứ thực tế không ai biết thực hư ra sao. Anh em nào có thông tin gì thì comment phía dưới cho mọi người biết với nha. Ahihi. Một số vấn đề liên quan. Theo quan điểm của Việt Nam, từ đầu thế kỷ 18 cho đến trước năm 1939, toàn bộ các đảo giữa Việt Nam và Campuchia thuộc chủ quyền của Việt Nam. Từ năm 1939, Campuchia chính thức quản lý,
về mặt hành chính và cảnh sát các đảo ở phía bắc đường Brevier. Tuy nhiên, chính quyền Nam Kỳ và sau đó là chính quyền Việt Nam Cộng Hòa không chấp nhận, và vẫn xem nhóm đảo Bắc Hải tặc thuộc chủ quyền Việt Nam. Đến năm 1958, Campuchia đưa quân ra chiếm nhóm Bắc Hải tặc. Ngày 7 tháng 7 năm 1982, hai nước Việt Nam và Campuchia đã ký hiệp định về vùng nước lịch sử giữa hai nước, theo đó lấy đường Brevier được vạch ra, từ năm 1939 làm đường phân chia đảo trong khu vực Vịnh Thái Lan. Hành chính. Ngày 14 tháng 1 năm 1983, chính quyền Việt Nam thành lập xã Hòa Đốc trực thuộc địa phận huyện Kiên Hải, tỉnh Kiên Giang. Ngày 27 tháng 9 năm 1983, xã Hòa Đốc được đổi tên thành xã Tiên Hải. Đến ngày 24 tháng 5 năm 1988, xã Tiên Hải được chuyển sang thuộc quyền quản lý của huyện Hà Tiên. Đến ngày 8 tháng 7 năm 1998, xã Tiên Hải trực thuộc thị xã Hà Tiên. Và cuối cùng, ngày 11 tháng 9 năm 2018, xã Tiên Hải trực thuộc thành phố Hà Tiên như hiện nay. Dân cư. Trong quần đảo Hà Tiên, hiện chỉ có 6 đến 7 đảo là có cư dân sinh sống như Hòn Đốc, Hòn Đước, Hòn Giang, Hòn Ụ, Hòn Đồi Mồi. Theo nghị định thành lập thị xã Hà Tiên năm 1998, quần đảo hải tặc khi này có 1.055 nhân khẩu. Đến đầu năm 2012, cả quần đảo có hơn 420 hộ gia đình với gần 1.800 nhân khẩu sinh sống. Quần đảo Hà Tiên có diện tích 11 km², dân số thống kê vào năm 2020 là 1.704 người, mật độ dân số đạt 155 người trên 1 km². Kinh tế. Cư dân địa phương sống chủ yếu bằng đánh bắt hải sản và dịch vụ. Năm 2011, tổng lượng hải sản khai thác là 22.000 tấn. Thu nhập bình quân đầu người khoảng 48 triệu đồng Việt Nam trên người trên năm. Ngoài ra, tình trạng thiếu nước vào mùa khô đã được giải quyết nhờ một hồ chứa nước ngọt được xây dựng trên đảo. Năm 2007, chính quyền tỉnh Kiên Giang đã chấp thuận chủ trương cho nhà đầu tư thuê một số hòn đảo thuộc quần đảo Hà Tiên để phát triển các khu du lịch sinh thái biển. Công ty cổ phần thủy sản Kiên Giang được cho thuê 6 hòn đảo để đầu tư du lịch nghỉ dưỡng, tắm biển và câu cá. Đến đầu năm 2008, chính quyền tỉnh Kiên Giang phê duyệt quy hoạch xây dựng khu du lịch sinh thái trên diện tích khoảng 42 ha thuộc hai đảo là Hòn Tre Vinh và Hòn Đức thuộc quần đảo Hà Tiên, cho công ty cổ phần thương mại và xây dựng và theo đó, phần Tre Nhòn Tre Vinh có 12 khu chức năng và phần Tre Nhòn Đức có 17 khu chức năng 3. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thấy hay, hãy cho mình một like, share và bấm nút đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhất từ Neo TV nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.